Hệ thống tưới tự động đóng vai trò quan trọng trong việc chăm sóc cây trồng. Nó là một trong 6 nhân tố chủ chốt mình đã giới thiệu trong video để trồng cây thành công trên sân thượng, giúp tiết kiệm nguồn tài nguyên nước, phân bón. Hệ thống phân phối nước, phân bón đúng thời điểm, vừa đủ lượng cây cần. Nó còn cải thiện sự phát triển của cây trồng, giúp cây trồng phát triển mạnh mẽ, đồng đều và ổn định hơn, từ đó tăng năng suất và chất lượng nông sản, gia tăng tuổi thọ của cây. Có 2 hệ thống tưới phổ biến: hệ thống tưới nhỏ giọt và hệ thống tưới phun sương. Hệ thống tưới nhỏ giọt là một phương pháp tưới tiêu hiện đại trong nông nghiệp, nơi nước được cấp trực tiếp đến rễ cây thông qua các ống dẫn có lỗ nhỏ giọt. Phương pháp này bắt nguồn từ Israel và đã được áp dụng rộng rãi trên thế giới. Hệ thống tưới phun sương hoạt động bằng cách sử dụng máy bơm có áp suất cao để biến nước thành những tia sương mỏng nhẹ, khuếch tán vào không khí, cung cấp nước, tạo độ ẩm cho cây và môi trường xung quanh. Video này gồm các nội dung sau: 1. Quyết định lựa chọn hệ thống tưới. 2. Cấu tạo hệ thống tưới cơ bản. 3. Trình tự các bước lắp đặt. 4. Chi phí lắp đặt hệ thống tưới tối giản nhà mình. Hệ thống tưới nhỏ giọt là lựa chọn hiệu quả. Bạn nên sử dụng hệ thống này trong các trường hợp sau: vị trí trồng cây đã ổn định, ít thay đổi trong một khoảng thời gian nhất định. Các cây trồng cần lượng nước và phân bón đều đặn, vùng rễ cố định. Những khu vực có nguồn nước hạn chế, kinh phí đầu tư hạn hẹp. Ví dụ về sử dụng hệ thống tưới nhỏ giọt: các nông trại nhỏ, xoài trồng theo mật độ dày và ổn định tại Úc và Mỹ. Các loại cây trồng trong nhà kính như dưa và ớt tại Đà Lạt. Toàn bộ cây ăn quả, cây cảnh quan, các loại cây trồng trên sân thượng nhà mình. Bạn lựa chọn hệ thống tưới phun sương áp dụng khi cần giảm nhiệt, tạo ra tiểu khí hậu mát mẻ, giảm bụi bẩn. Khi mật độ cây cao và không cố định, bạn cần cung cấp nước cho cây trồng mới hoặc yếu. Một số trường hợp khác có thể giúp giảm thiểu sự phát triển của bệnh hại. Các khu vực giải trí ngoài trời đang sử dụng làm mát, tăng độ ẩm. Người Thái chủ yếu sử dụng phun sương khi tưới lan. Ngoài ra còn có trang trại cây giống và các vườn ươm lớn. Cấu tạo hệ thống tưới gồm có nguồn nước, tiếp theo bộ điều khiển điện và máy bơm, thứ ba hệ thống lọc, châm phân van xả khí, tiếp nữa đường ống, cuối cùng là đồng tưới. Chúng ta đi vào phần thứ nhất, nguồn nước. Nguồn nước có thể được khai thác từ mạch nước ngầm, nước mặt như ao, hồ, sông, suối, nước mưa hoặc từ nước máy. Vì nguồn nước ảnh hưởng đến sức khỏe cây và kỹ thuật sử dụng phân bón nên cần đáp ứng các tiêu chí sau: độ pH khoảng từ 5 đến 8, mức oxy hòa tan ít nhất 20ml trên lít. Khi theo dõi các vườn lan bạn sẽ thấy họ sục oxy vào bể nước tưới. Tiếp theo là tổng chất rắn hòa tan TDS không vượt ngưỡng 2000mg trên lít. Đây là quy chuẩn bạn cần tìm hiểu từ từ để thành dân chuyên nghiệp trồng cây. Trên thực tế cứ liệu cơm gắp mắm. Nếu bạn muốn sử dụng nước máy để tưới, bạn cần xả tia nhỏ vào bồn chứa trước một ngày, sau đó mới sử dụng tưới cho cây. Nguồn nước là vấn đề phức tạp, mình sẽ có video riêng về nội dung này. Bộ phận thứ hai của hệ thống tưới là bộ điều khiển điện và máy bơm. Bạn cần có nguồn điện cấp cho toàn bộ hệ thống tưới. Nguồn điện cần đảm bảo đủ tải cho các máy bơm và công suất bạn dự tính sử dụng. Ở các vùng hẻo lánh không có điện, người ta sử dụng máy phát kết hợp với máy bơm. Nguồn điện đấu qua bộ điều khiển trước khi cấp cho máy bơm. Bộ điều khiển là chìa khóa vạn năng của hệ thống tưới. Có thể là timer hẹn giờ, có thể là bộ điều khiển Wi-Fi được lập trình và điều khiển chế độ tưới tự động từ xa. Trong một hệ thống đầy đủ, bộ điều khiển này cần kết nối với cảm biến môi trường, sử dụng AI để tính toán lượng tưới đúng nhu cầu của cây. Trong hệ thống nhà lưới, bộ điều khiển gắn với hệ thống châm phân để tính toán pH và TDS trước khi tưới cho vườn cây. Với thời buổi công nghệ phát triển, chi phí cho bộ điều khiển ngày càng rẻ. Nếu sử dụng cho gia đình chỉ cần một bộ điều khiển từ xa Wi-Fi với số lượng kênh cần thiết là đủ dùng. Nhà mình sử dụng bộ điều khiển từ xa 4 kênh điều khiển tưới cho vườn xoài ăn quả, tưới cảnh quan, máy bơm từ giếng lên bể lọc và hệ thống tưới phun sương cho lan. Chi phí đầu tư hơn 300.000 đồng. Mình thấy rất đáng đồng tiền bát gạo. Máy bơm là thành phần cơ bản của bất kỳ cách tưới nào. Bạn quyết định máy bơm dựa trên tổng lượng nước cần, chiều dài đường ống và áp lực cần cấp cho các đầu tưới. Cần một lượng kiến thức chuyên môn để tính toán con số chính xác. Tuy nhiên cứ áng và tính dư ra khoảng 40% cũng không vấn đề gì. Một là nhu cầu tưới ngày càng tăng,
Hay là bạn có thể sử dụng vòi hồi lưu để điều tiết. Đối với những bơm có công suất lớn, bạn nên đấu qua khởi động từ để bảo vệ bộ điều khiển. Bộ điều khiển nhà mình 4 kênh, công suất mỗi kênh là 500W. Để tưới vườn xoài mình sử dụng bơm 750W nên phải đấu qua khởi động từ. Cách đấu thì cứ hỏi YouTube và Google. Bộ phận thứ 3 gồm bộ châm phân, hệ thống lọc, van xả khí và đồng hồ đo áp. Bộ châm phân bón gồm một bồn hòa phân bón được kết nối với đầu hút vào của máy bơm và điều khiển đóng hoặc mở bằng một khóa cơ, van điện tử. Nếu có điều kiện nên sử dụng van điện tử, có thể điều khiển phân bón theo từng giờ từng phút cho cây ăn. Trước đây sử dụng bộ Venturi, tuy nhiên hiện tại đa phần tận dụng sức hút của máy bơm để đưa phân bón vào hệ thống tưới. Bạn cần chọn loại phân bón hòa tan hoàn toàn, có một chút hiểu biết về hóa học để khi pha phân tránh kết tủa. Bộ phận vô cùng quan trọng không thể thiếu thứ hai là bộ lọc. Bộ lọc trong hệ thống tối giản gia đình thường sử dụng lọc đơn phi 27, khoảng 120.000 đồng trên cái. Còn trong hệ thống lớn thường sử dụng lọc đôi, lớn hơn và có hỗ trợ sục vệ sinh. Sử dụng bộ lọc phù hợp nguồn nước, mắt lưới từ 100 đến 200 micron. Ưu tiên lọc đĩa, lưu lượng phù hợp nước cần tưới và không làm giảm áp lực của máy bơm. Hệ thống tưới vườn lan, tới cảnh quan sân thượng mình sử dụng một lọc đĩa phi 27. Hệ thống tưới vườn xoài sử dụng lọc đôi có lắp thêm hệ thống hỗ trợ sục ngược làm sạch. Bạn kiểm tra lọc thường xuyên để vệ sinh và tránh sự cố trong hệ thống tưới. Van xả khí ngăn ngừa tụ khí, duy trì áp lực ổn định trong thành ống. Được lắp vị trí cao nhất so với các đầu tưới và gần máy bơm. Hệ thống tưới đơn giản thường bỏ qua thiết bị này. Đồng hồ áp lực được sử dụng theo dõi áp lực trong hệ thống tưới, giúp phát hiện sự cố rò rỉ và tắc nghẽn trong hệ thống. Nó là công cụ điều chỉnh áp suất tưới thông qua van hồi lưu. Đối với những hệ thống tưới có vùng tưới xa bộ trung tâm nên lắp đồng hồ áp lực ở gần trung tâm hoặc gần camera theo dõi. Thường được lắp trước và sau bộ lọc để xác định tính ổn định của hệ thống tưới. Hệ thống tưới đơn giản thường quan sát béc tưới để xử lý và bỏ qua đồng hồ đo áp lực. Bộ phận tiếp theo hệ thống tưới là đường ống. Sau khi nước đi qua hệ thống lọc, ống chính có nhiệm vụ dẫn nước ra khu vực tưới. Thường sử dụng ống PVC. Sau đó sử dụng các khuỷu thủy để chia nước cho các ống nhánh của hệ thống tưới. Trong hệ thống tưới cây sân thượng của mình sử dụng gen chuyển đổi từ ống phi 27 qua ống LDPE phi 16 để đi đến các dãy, hàng trồng cây. Từ ống nhánh, thường là ống phi 16 LDPE, sử dụng đục lỗ để lắp khởi thủy 4/7 ly để lắp ra ống 4/7 ly. Từ ống 4/7 ly dẫn đến gốc cây để lắp đầu tưới. Bố trí ống chính và ống nhánh là một nghệ thuật nhằm hạn chế chênh lệch áp lực giữa các điểm tưới trên toàn bộ khu vực tưới. Thường bố trí ống chính và ống nhánh theo hình xương cá hoặc sử dụng mạch kín để cân bằng áp lực nước. Riêng hệ thống tưới cây của gia đình, nếu bạn sử dụng bơm vượt quá công suất cũng không phải lo lắng về vấn đề này. Chú ý lắp đặt khớp nối chắc chắn và cẩn thận. Sử dụng đúng dụng cụ. Mỗi khoan đúng kích cỡ để lắp khởi thủy từ ống PVC ra ống LDPE. Đục lỗ để đi dây nhỏ 4/7 ly cần sử dụng đục lỗ chuyên dụng, khoảng 30.000 một cái. Bạn đừng quá lo lắng về việc chia ống. Hiện tại các phụ kiện tương đối đầy đủ có bán trên Shopee. Bộ phận cuối cùng là đầu tưới. Đối với tưới nhỏ giọt, lưu lượng đầu tưới phụ thuộc vào đặc tính và tuổi cây. Cây hoa hồng nhỏ mình dùng béc tưới 2 lít trên giờ. Cây ăn quả trồng trên sân thượng mình bố trí 3 béc 2 lít tưới một chậu, đảm bảo độ ẩm đồng đều trong chậu. Cần thử nghiệm liên tục để biết loại béc nào phù hợp. Đây là một quá trình cải tiến và rút kinh nghiệm. Cây bạn luôn luôn phát triển và cần bạn dõi theo. Nên chọn béc tưới có chất lượng tốt. Trước mình sử dụng béc của Netafim, sau đó chuyển sang sử dụng béc của China Drip. Tương đối ổn định và có độ bền cao, giá cả hợp lý. Ngoài lựa chọn béc tưới, bạn cũng có thể điều chỉnh thời gian tưới qua bộ điều khiển qua mạng Internet. Đối với cây cảnh quan, một ngày mình tưới 7 lần, mỗi lần từ 3 đến 5 phút, cách 2 tiếng tưới một lần, cây cối phát triển tốt. Đối với tưới phun sương, các trang trại cây ăn quả nước ta đang sử dụng béc tưới phun sương cục bộ cho từng cây. Do thói quen trồng với mật độ thưa, chưa tính phương án tiết kiệm nước và tối ưu phân bón. Cách tưới cục bộ này làm cỏ dại phát triển, lượng nước cần rất lớn, chi phí đầu tư đường ống và máy bơm cao. Thường khu vực tưới phải chia nhỏ. Đầu tưới có gắn cả béc bù áp từ 25 đến 75 lít trên giờ và béc phun sương cục bộ. Khi lắp tưới phun sương, bạn kết nối thành một mạch kín để cân bằng áp lực giữa các vị trí của béc tưới.
tưới phun sương cần bơm có áp lực cao nên bạn cần cân nhắc lưu lượng bách tưới và áp lực mà máy bơm tạo ra. Đối với diện tích khoảng 25 m2 giàn lan mình sử dụng bơm 375W sử dụng 44 bách phun sương, tưới tương đối đồng đều. Để lắp đặt hệ thống tưới, bạn cần thực hiện theo các bước cơ bản sau đây. Một, lên kế hoạch và thiết kế. Đánh giá nhu cầu tưới, xác định loại cây trồng, diện tích cần tưới và yêu cầu về lượng nước. Chọn loại hệ thống tưới, bạn quyết định phương án tưới nhỏ giọt hoặc phương án tưới phun sương. Thiết kế hệ thống ống nhánh, đi ống chính, bộ xử lý trung tâm và nguồn nước và cấp điện. Hai, chuẩn bị vật liệu, các phụ kiện và dụng cụ hỗ trợ lắp đặt. Vật liệu gồm ống nhánh, thường là ống LDPE 16mm, ống PE 3/5 hoặc 4/6. Các phụ kiện đi kèm gồm khởi thủy, nối ống phi 16, tề chia ống nhánh và các phụ kiện khác. Ống chính, tùy theo lưu lượng chọn đường kính ống PVC để phù hợp giảm suy hao áp lực máy bơm và lưu lượng tưới. Đầu tưới, chọn đầu tưới nhỏ giọt khi lắp tưới nhỏ giọt hoặc bách tưới phun sương trong hệ thống phun sương. Bạn tìm đúng tên trên Shopee thì có thể đặt mua dễ dàng. Chuẩn bị bộ xử lý trung tâm gồm máy bơm, thiết bị điều khiển từ xa hoặc thiết bị hẹn giờ, bồn pha phân bón, đầu lọc, van xả khí, đồng hồ đo áp. Thiết bị hỗ trợ lắp đặt gồm máy khoan, máy cắt, đục lỗ, dây rút và các phụ kiện khác. 3. Lắp đặt hệ thống. Giải ống nhánh theo hàng cây, dãy cây sử dụng T để chia ống nhánh hoặc nối ống để kéo dài ống. Đi ống chính, khoan lỗ lắp khởi thủy và đầu ống nhánh vào ống chính. Lắp đặt đường ống hút từ nguồn nước đến vị trí máy bơm. Trên đường ống này kết nối với bồn châm phân bằng một khóa phi 27, có thể kết hợp khóa 27 và van điện tử để điều khiển lượng phân bón vào hệ thống. Đầu ra máy bơm đấu với bộ lọc đĩa, trên bộ lọc có thể gắn 2 đồng hồ đo áp. Sau khi nước qua bộ lọc nên chia một nguồn nước để cấp cho bồn châm phân, hoặc đấu với đầu vào máy bơm, hồi lưu để điều chỉnh áp và nguồn nước cấp. Tiếp đến đấu nguồn nước đã qua bộ lọc vào ống chính của hệ thống tưới. Phần nguồn điện cấp nguồn vào bộ điều khiển từ xa. Đầu ra của bộ điều khiển từ xa này cấp nguồn cho máy bơm. Một số thiết bị có công suất lớn nên đấu qua khởi động từ. Sau khi thử hệ thống cấp nước, bật máy bơm lên để xả hết cặn trong quá trình lắp đặt đã nằm trong ống chính và ống nhánh. Đợi một lúc khi nhìn ở cuối đầu ống nhánh đã sạch cặn thực hiện khóa cuối lần lượt các ống nhánh. Bước cuối cùng của quá trình lắp đặt, thực hiện lắp các đầu tưới, có thể là đầu nhỏ giọt hoặc đầu phun sương. Bốn. Kiểm tra và điều chỉnh. Chạy thử hệ thống. Kiểm tra rò rỉ, tắc nghẽn các đầu tưới và đường ống. Kiểm tra áp lực nước của cả hệ thống đảm bảo rằng các điểm xa nhất và cuối hệ thống tưới vẫn đạt yêu cầu. Kiểm tra độ đồng đều. Điều chỉnh lưu lượng và áp suất, tinh chỉnh các van và đầu tưới để đảm bảo phân phối nước hiệu quả và đồng đều. Điều chỉnh thời gian tưới phù hợp với cây trồng và thời tiết. 5. Vận hành và bảo trì. Quá trình vận hành giúp chúng ta tối ưu hệ thống tưới. Mình sẽ có video riêng về vận hành hệ thống tưới sau. Bảo trì định kỳ. Thực hiện bảo trì định kỳ để kiểm tra và thay thế các bộ phận hỏng hóc, làm sạch bộ lọc và điều chỉnh hệ thống nếu cần. Phần cuối mình gửi đến bạn chi phí cụ thể đối với hệ thống tưới tối giản nhà mình. Nhà mình có 3 hệ thống tưới, một hệ thống nhỏ giọt vườn xoài 1 năm tuổi, một hệ thống phun sương tưới cho giàn lan 25 m2, một hệ thống tưới nhỏ giọt tới cây cối quanh nhà và trên sân thượng. Chi phí này chưa bao gồm giếng khoan, lọc nguồn nước và bể ngầm. Vì bộ phận này sử dụng chung cho nhiều mục đích, bao gồm tiếp nước cho hồ cá coi và dự phòng một số lúc mất nước máy. Việc lắp đặt không yêu cầu cao về kỹ thuật, nên đa phần mình đặt vật tư về tự lắp. Hệ thống thứ nhất, hệ thống tưới vườn xoài. Tổng số lượng gốc xoài của mình là 100 cây, trồng trên diện tích là 800 m2. Sử dụng ống nhánh tưới theo hàng cây. Mỗi gốc cây sử dụng 2 bé 8 lít trên giờ để tưới. Điểm cuối các ống nhánh được kết nối với nhau tạo thành mạch kín. Lúc cây lớn lên mình sẽ tăng cường số bét, hiện tại cây vẫn phát triển tốt.
Tổng chi phí mua vật tư cho hệ thống tưới này là 4,8 triệu đồng. Hệ thống thứ hai, hệ thống tưới phun sương giản lan rộng 25m², chiều dài 10m, chiều rộng 2,5m, sử dụng ống LDPE đi 3 đường dọc, hai đường ngoài cùng 1m, một bách phun sương khoảng 8 lít/giờ. Đường ở giữa lắp bách cách bét 0,5m, bách phun sương lắp trực tiếp vào ống LDPE 16. Tổng số bách là 44 bách, tổng chi phí vật tư khoảng 1,8 triệu đồng. Hệ thống thứ ba, hệ thống tưới cảnh quan và sân thượng. Số lượng gốc cây cảnh quan mình cần tưới khoảng 150 cây. Đa phần các cây trồng chậu lớn mình sử dụng 3 bách 2 lít một chậu cây. Các cây trồng trong thùng sơn mình sử dụng 1 bách 2 lít/giờ. Từ đầu ra sau máy bơm mình sử dụng dây LDPE 16 để dẫn theo hàng cây và đi lên sân thượng. Vì vị trí các cây luôn thay đổi nên mình sử dụng khởi thủy 3/6 để đi ống nhỏ 4/7 ly dẫn vào miệng chậu mới thực hiện lắp bách tưới. Tổng chi phí vật tư cho hệ thống này khoảng 2,8 triệu đồng. Cảm ơn các bạn đã kiên trì theo dõi đến giây phút này. Mình đính kèm theo file dự toán và chi phí thực tế lắp đặt hệ thống tưới nhà mình dưới phần mô tả video. Nếu bạn cần hỗ trợ về hệ thống tưới, hãy để lại phần bình luận.